Xin chào quý vị và các bạn đã xem kênh Xế Yêu. Mời quý vị cùng chúng tôi tìm hiểu bộ Bodykit cho mẫu Mitsubishi Xpander. Xe Mitsubishi Xpander là dòng xe bán rất chạy tại thị trường Indonesia, Philippines và Việt Nam, giành được khá nhiều sự quan tâm của các chủ xe cũng như giới chơi xe. Để tạo điểm nhấn và thêm phần mạnh mẽ, táo bạo và khác biệt cho Xế Yêu, độ Bodykit cho Mitsubishi Xpander là phương pháp hiệu quả nhất. Bodykit gọi nôm na là cản độ, giống như cản nguyên bản, cản độ sẽ bắt, liên kết trực tiếp vào khung sườn, nhưng thiết kế kiểu dáng bên ngoài sẽ đẹp hơn hay, ngầu hơn và làm thay đổi gần như hoàn toàn kiểu dáng của xe. Bộ Bodykit cho Xpander được nhập khẩu trực tiếp từ Thái Lan của thương hiệu nổi tiếng MDP. Bodykit Xpander được sản xuất bằng chất liệu nhựa ABS cao cấp của Thái Lan, và sơn theo đúng màu zin xe của bạn. Bộ Bodykit cho Mitsubishi Xpander gồm ốp cản trước, ốp cản sau, ốp 2 bậc lên xuống, pavon. Các chi tiết ốp thêm, không gây ảnh hưởng đến kết cấu xe, và không làm tăng kích thước xe nên không ảnh hưởng đến quá trình bạn đi đăng kiểm. Bodykit dành cho Xpander với thiết kế hầm hố, nổi bật, đậm tính thể thao và đầy mạnh mẽ. Chỉ cần đầu tư bộ Bodykit cho Xế Yêu sẽ giúp bạn thay đổi hẳn diện mạo của xe, làm giá trị con xe của bạn đã được nâng cao rất nhiều, còn tạo được sự khác biệt so với những dòng xe cùng loại. Nếu bạn là người yêu thích sự mới mẻ, phá cách thì độ Bodykit cho Mitsubishi Xpander là hoàn toàn xứng đáng.
Cảm ơn quý vị đã theo dõi kênh. Hãy để lại bình luận ở bên dưới video về ý kiến riêng của mình. Đừng quên nhấn like và đăng ký để ủng hộ kênh.